Познакомим вас с выдающимися техническими характеристиками подвижного состава SkyWay. Хотим также представить уникальный дрон, летающий выше всех остальных транспортных средств. Bây giờ chúng ta hãy làm quen với loại hình máy bay không người lái. Беспилотный летательный аппарат способен автономно выполнять задания длительностью до 120 минут. Loại máy bay không người lái có thể bay từ 100 đến 120 phút và không tiêu tốn nhiên liệu nhiều như máy bay thông thường. Có thể chở đến 7 cân và bay đến 72 phút. Và điều quan trọng đó là hệ thống tự động.